Có nước nha, nước nè. Nào con cá xịn xịn đó bà đi nhậu kìa. Đó là cái vụ. Cái vụ. Đấy mày làm vụ chi? Có thằng điều khiển mày làm vụ làm gì? Mình cầm điều khiển luôn. Thôi chừng 2 mỗi lần ra nước ngoài xài Việt Nam đâu xài giờ dốc. Chào bác cái đó không? Dạ. Mình vỗ tay sung sung xong cái mình chuẩn bị mình di chuyển ra ngoài này để anh em kỹ thuật bên máy bay sẽ bay cho bà con. Về phục vụ quý bà con trong địa phương của mình. Xin chân thành cảm ơn quý khách đã đến tham dự. Vỗ tay với chúng ta. Giờ mình chặn đi chứ giờ đường này là máy bay mình bay là xe không chạy qua đường đó. Kia kìa hậu. Anh ấy bơ mình men bên tên chân coi lời nó không có làm luôn không? Không tính là mua vậy không? $200.000 vậy. Nè, ngồi trên này cũng được đi luôn nè, lái luôn. Kệ 700-800 mà mua cái đi. Mấy ký đây. Mua anh ấy. Bộ 20 quá. 50. Không, 2 bộ bao nhiêu? 1 bộ nữa. Nè. Dạ cái thùng của nó là 40 lít. 40. Bình này sao nha. Nhiều lít tránh ra nó khởi động, Nó bay ơn. tránh ra mai mốt nó chế ra mình ngồi trên đó luôn. Nó làm hơi bự một chút luôn. Ngồi mình điều khiển mình muốn bay đâu mình bay luôn. Gạn cho người ta coi, người ta giờ không có miếng này nè. Tôi định mấy cọc lậu nè cho người ta chạy xe rồi. Còn ngon. Thứ 6 ông chả lửa có 2-3 bạo à. Không lỡ không. Không. Lần chi mày đi. Ba nó chỉ có mỗi bịch hả. Ê, trúng lá. Đây là 2 cái bình luôn. Cho nó lên hút tụi tiền. Dạ dạ. Quay mình ở đây coi quá là dài cho nó dùng cho nó kết mà nó thấy bài gì
tới kia nó mà một họ tàu nó qua bên tàu ấy. Gãy tay không có đi tham gia. Thì đi vô nhà cái bờ sáng chỗ nhà đi vô sụp nó đi lên nó chảo cái gì mà xuống cái bờ sụp nó xuống chỗ đó rồi cái nó chợ cái nó chổi này nè nó như nó gầm như vậy bắt đầu cắt lên nó cũng lắc vậy ha. Cái nước xuống xé nước rồi ha, vậy đó còn đầy nó mới té cái nó nén nó sẽ sát vào luôn không? Được. Chi đó mà con không mà. Con chỉ định vị tại định vị khúc trong này thôi cho cái đặt vuông á, đẹp rồi. Con định vị tới cái bờ. Nếu mình định vị tới cái bờ thì nó sẽ bay tới cái bờ. Chỗ đó đó, kêu chú đó ngồi đó chút vô. Đổ tắt nữa không? Đổ tắt nữa không? Nãy con bay. Về vị trí cũ bởi vì ta ra đài năm 2022 hiện đại chứ không phải hồi xưa dữ thiệt. Gió mạnh không? Nước thấy nước xé luôn. Cái này phun gầy sâu Gầy. bệnh này kia là Nói ok vậy. hết. Ok hết trơn. Cho ông quay luôn, cho ông quay. Con nhận gió mạnh dữ thiệt chứ. Dạ, bên này tải phụ tải bây giờ con này là nó tải bự nhất. Như trực thăng vậy ha. Máy bay luôn đó.